Chào các bạn, hôm nay mình chia sẻ về bệnh bướu cổ đơn thuần. Thật ra thì với cách chữa của Diện Chẩn thì các dạng bướu cổ đều có cái cách chữa gần như là giống nhau. Tuy nhiên để cho các bạn tiện theo dõi và biết cách chữa cụ thể thì hôm nay mình sẽ chỉ nói về bệnh bướu cổ đơn thuần. Hiện tại mình đang hướng dẫn từ xa cho một bạn về căn bệnh này. Vì vậy mà mình làm video này để chia sẻ cho bạn ấy cũng như là những bạn nào có nhu cầu. Thì bướu cổ là một bệnh của tuyến giáp. Tuyến giáp là một cái tuyến nội tiết lớn của cơ thể. Nó tiết ra hormone tuyến giáp có vai trò trong việc chuyển hóa của cơ thể. Thì khi mà chức năng tuyến giáp bị rối loạn thì nó sẽ dẫn đến bướu cổ. Hôm nay mình sẽ không phân tích quá sâu về những cái nguyên nhân gây ra những cái rối loạn của tuyến giáp hay là những cái nguyên nhân của các dạng bướu cổ. Tuy nhiên chúng ta cần phải biết qua về các dạng bướu cổ để chúng ta có thể xác định xem mình ở cái dạng nào. Thì có nhiều dạng bướu cổ và nó được phân ra thành 3 cái dạng chính. Thứ nhất là bướu cổ đơn thuần, chiếm khoảng 80% các dạng bướu cổ, và thường thì nó cũng không quá nguy hiểm. Có thể là dạng phình tuyến giáp, cũng có thể là cái dạng bướu có nhân, đa nhân hoặc là đơn nhân. Dạng thứ hai là bướu do chức năng của tuyến giáp, có thể là cường giáp cũng có thể là suy giáp. Và dạng thứ ba là ung thư tuyến giáp. Thì cái tác nhân gây ra bướu cổ đó chính là iốt. Thì iốt đó là một cái thành phần của hormone tuyến giáp. Để sản xuất đủ hormone tuyến giáp thì phải có đủ cái lượng iốt. Và khi mà thiếu iốt thì khi đó tuyến yên nó buộc lòng phải sản xuất ra những cái kích thích tố tuyến giáp, và những cái kích thích tố tuyến giáp này nó làm cho cái tuyến giáp phải tăng cường hoạt động lên và ngày càng phát triển, tăng cái thể tích của tuyến giáp lên, gây ra bướu cổ. Thì đối với cái bướu cổ đơn thuần á, theo Tây y thì chỉ cần cho dùng thuốc, bởi vì nó không ảnh hưởng đến chức năng của tuyến giáp, do đó không cần phải phẫu thuật. Tuy nhiên có những trường hợp thì sau một thời gian dùng thuốc thì bướu vẫn phát triển. Vì vậy mà ngoài cái việc nó ảnh hưởng đến cái thẩm mỹ, thì do cái tình trạng bướu ngày càng lớn, nó sẽ gây ra khó khăn trong cái hoạt động, cũng như là nó sẽ chèn ép những cái cơ quan xung quanh. Nó chèn ép dây thần kinh, chèn ép thanh quản gây ra khó nói, chèn ép thực quản gây ra khó nuốt, và chèn ép khí quản gây ra khó thở. Vì vậy mà đôi khi phải phẫu thuật mới giải quyết được. Có những trường hợp phẫu thuật xong rồi thì một thời gian bướu lại phát triển trở lại, không biết nguyên nhân vì đâu. Thì đối với Diện Chẩn á, ngoài việc giải quyết cái bướu cổ, Diện Chẩn còn giúp phục hồi lại cái chức năng của tuyến giáp. Để thực hiện việc chữa trị, chúng ta sẽ bắt đầu bằng 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Các bạn hãy xem lại video giải mã 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết. Tuy nhiên mình muốn nhắc với các bạn là các bạn hãy làm kỹ vùng thứ nhất là vùng ở dưới 2 đầu mày, bởi vì đây là nơi phản chiếu của cổ họng cũng như là tuyến giáp. Và vùng thứ hai cần quan tâm đó là khi chúng ta xoay quanh lỗ tai, các bạn hãy cố gắng làm 30 vòng và không nhấc tay lên. Sau khi làm 6 vùng phản chiếu hệ bạch huyết, chúng ta sẽ bấm bộ huyệt. Vì đây là trường hợp rối loạn chức năng tuyến giáp trạng, cho nên chúng ta sẽ bấm bộ nội tiết tố gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 26 nằm giữa 2 đầu mày. Cái đấy là huyệt số 8 nằm trên sống mũi và nằm ở cái đường đi ngang qua tâm của tròng đen 2 con mắt. Huyệt 20 nằm ở hai bên huyệt số 8, bên trái, bên phải. Huyệt 63 nằm ở ngay nhân trung. Huyệt số 7 nằm ngang với huyệt số 3 và từ ở giữa lỗ mũi kéo xuống, bên trái, bên phải. Huyệt 113
ngang với huyệt số 7 và từ chân cánh mũi kéo xuống bên trái. Bên phải, huyệt 17 nằm kế ngang với huyệt 113 và từ mép miệng kéo lên bên trái. Bên phải. Vì trường hợp bú thường hay có dịch nhầy cho nên chúng ta sẽ bấm bộ giảm tiết dịch gồm các huyệt. Huyệt số 0 bên trái, bên phải. Huyệt 16 nằm ở chân lỗ tai mép trên bên trái, bên phải. Huyệt 61 nằm ngay hốc mũi bên trái, bên phải. Huyệt 287 nằm ngay dưới chân lỗ mũi bên trái, bên phải. Vì đây là những cái bộ huyệt mình đã từng chia sẻ rất nhiều lần cho nên mình nói qua rất nhanh. Bị u bú thì chúng ta sẽ bấm bộ tiêu bú gồm các huyệt. Huyệt 41 nằm dưới chân cánh mũi kéo ngang qua và mé ngoài tròng đen con mắt kéo xuống, chỉ có ở bên phải. Huyệt 143 nằm ở dưới chóp mũi. Huyệt 127 nằm ở hõm môi dưới. Huyệt 19 nằm ở dưới chân mũi, điểm cao nhất của rãnh nhân trung. Huyệt 37 trung điểm của đường cong cánh mũi kéo ngang qua giữa tròng đen con mắt kéo xuống, chỉ có ở bên trái. Huyệt 38 nằm trên cái đường đi ngang qua nhân trung và trên cái nếp nhăn má miệng bên trái, bên phải. Sau đó chúng ta sẽ bấm bộ vị là bộ huyệt mình đã tập hợp những cái huyệt thuộc về cổ họng cũng như là tuyến giáp. Gồm các huyệt. Thứ nhất là huyệt 26 nằm giữa hai đầu mày. Huyệt 196 từ ngay đầu mày chúng ta kéo xuống đến ngang qua ở mí mắt trên, ngay cái phần mé trên của mí mắt nè, bên trái, bên phải. Huyệt số 8. Huyệt 12 nằm kế huyệt 20 và nằm trên cái trục thẳng đứng đi ngang qua lỗ mũi bên trái, bên phải. Huyệt 14 nằm dưới chân lỗ tai bên trái, bên phải. Huyệt 275 từ huyệt 14 kéo lên đến vùng mí tóc mai kéo xuống, vùng tóc mai kéo xuống bên trái, bên phải. Huyệt 19 nằm dưới chân mũi. Huyệt 106 từ ngay huyệt 103 ở giữa trán và huyệt 26 giữa đầu mày. Thì huyệt 106 là trung điểm của 103 và 26. Huyệt 107 nằm hai bên huyệt 106, bên trái, bên phải. Và cuối cùng là huyệt 290. Từ cái đường cong của cánh mũi chúng ta kéo theo lên, nằm ở hai bên của sống mũi, bên trái, bên phải. Chúng ta có thể dùng kỹ thuật ấn nhúng 3 cái hoặc là dây 30 vòng. Và thường trước khi mình dây ấn thì chúng ta sẽ chấm đầu que giò vào dầu cù là. Sau đó chúng ta nếu có cây lăn thì các bạn có thể dùng để lăn vào những cái huyệt vừa bấm, rồi chúng ta hơi. Trường hợp không có cây lăn thì cũng không sao, các bạn có thể kiếm một cái đầu giò nào, thí dụ như đây, các bạn có thể tác động vào, gọi là tác động vào những cái vùng phản chiếu. Các bạn dùng kỹ thuật tô màu. Tô vào những cái vùng phản chiếu của cổ họng. Và ở đây mình cũng muốn giới thiệu thêm với các bạn, chúng ta có một cái vùng phản chiếu của cổ trong cái đồ hình của người ngồi ôm đầu. Các bạn có thể dò tìm điểm đau, tức là sinh huyệt. Có thể nơi đây sẽ có điểm báo đau. Các bạn gạch thử như thế này, nếu có
điểm đao các bạn tác động. Sau đó chúng ta sẽ tác động vào đồng ứng. Thì chúng ta có cái đồng ứng cổ tay đồng ứng với cổ họng. Các bạn dùng cái lăn hoặc là dùng cái đầu giò hoặc là dùng tay các bạn dây ấn vuốt vào cái vùng cổ họng giờ tìm điểm đau. Rồi chúng ta cũng có cái điểm đồng ứng này. Chúng ta cũng còn hai cái điểm đồng ứng nữa, đó là ở ngay dưới ngón chân cái. Chúng ta cũng dây ấn vuốt rồi chúng ta hơ. Vùng chân ngón cái cũng tương ứng với cái vùng cổ họng của chúng ta cũng dây ấn để tìm điểm đau. Đây cũng là vùng tương ứng với cái tuyến giáp trạng, chúng ta cũng dây để tác động vào. Sau đó chúng ta sẽ tác động trực tiếp. Nếu các bạn có cây lăn này thì tốt, các bạn sẽ lăn trực tiếp vào cái vùng bị vú cổ, hoặc là cây lăn này. Chúng ta lăn, rồi chúng ta cũng tác động vào cái vùng đối xứng, tức là ở sau phần vai gáy. Các bạn cũng lăn, dây ấn vuốt. Các bạn có thể giờ tìm từ cái điểm C5 cho đến C7, các bạn cứ dây ấn gạch tìm điểm đau. Đây là cái vùng phản chiếu của vừa là vùng đối xứng, chúng ta sẽ chữa tắt theo cái đối xứng với lại cái vùng bú ở phía trước, vừa là cái vùng cột sống nó phản chiếu của cái vùng cổ họng và tuyến giáp. Chúng ta tác động vào rồi chúng ta cũng hơ. Thì đó là những cái tác động mà chúng ta có thể làm được. Và cũng còn một cái mình muốn nhắc với các bạn là bởi vì khi chúng ta bị u bú, nó là do cái sự mất cân bằng âm dương. Vì vậy mà các bạn cũng nên thực hiện quay cổ tay. Quay cổ tay nó là một cái giảng thuật rất là tuyệt vời để tạo ra cái sự cân bằng. Tình trạng của chúng ta là do sự mất cân bằng âm dương, mất cân bằng axit kiềm. Và vì vậy mà ngoài cái việc chúng ta làm diện trận như thế này, các bạn cũng nên quan tâm đến cái vấn đề dinh dưỡng. Đối với mình thì những cái thực phẩm chúng ta dùng hàng ngày nó cũng đủ cái lượng iốt cần thiết của cơ thể. Tuy nhiên các bạn hiện nay chúng ta có muối iốt để bổ sung, vì vậy mà chúng ta hoàn toàn không lo vấn đề thiếu iốt. Tuy nhiên khi sử dụng muối iốt, các bạn cần phải lưu tâm, phải biết là chúng ta có cần bổ sung muối iốt hay không. Mình hy vọng là các bạn sẽ nắm bắt được những cái chia sẻ của mình và áp dụng thành công. Xin cảm ơn các bạn đã lắng nghe.